Dạ, kính chào quý vị các bạn. Hôm nay Comment ngồi trước một cái dàn sản phẩm này để chuẩn bị chút xíu, để chuẩn bị livestream bán hàng. Các bà con mới xem, bà con nghĩ là chắc là Comment sẽ ngồi nói về giới thiệu các sản phẩm mới đúng không? Dạ không. Cái video này thì Comment lại dành để làm một cái công việc khác. Đó là chia sẻ lại về một cái ý tưởng mà Comment vừa mới hình thành sau hơn 4 tháng giãn cách ở nhà. Cái ý tưởng nó có cái tên rất là dễ thương: tạp hóa hẻm Sài Gòn. Mới ngày hôm qua đây thôi thì trong cái buổi sáng mà Comment livestream á, thì rất nhiều bà con cô bác hỏi, một số bà con cô bác thì vào ngay đầu livestream thì bà con cô bác cũng xem được, bà con cô bác cũng nghe được hết rồi. Tại vì sao có cái ý tưởng là tạp hóa hẻm Sài Gòn, nó là cái gì và mục đích để làm gì thì rất nhiều bà con cô bác theo từ đầu thì sẽ hiểu. Nhưng có một số bà con cô bác thì vào sau rồi cũng tiếng được tiếng mất. Rồi ngày hôm qua livestream rồi mình còn ngồi mình ca hát mình còn ngồi mình ca hát tùm lum hết. Dạ. Rồi xong rồi quay trở lại lại nói về cái chương trình, rồi nói về ý tưởng, rồi lại quay trở lại ca hát rồi theo yêu cầu của quý vị khán giả. Thành ra là nó bị gián đoạn. Một số khán giả nói hơi Comment bây giờ chắc là nên về làm một cái video ngắn ngắn á, để mà tóm tắt lại coi cái chương trình này là chương trình gì, và nó bà con cô bác nghe loáng thoáng. Bà con cô bác nói cái ý tưởng này nó rất là phải nói là rất là có ý nghĩa trong cái thời điểm mà khó khăn này. Và nếu vậy thì Comment nên làm một cái video ngắn để giới thiệu lại, để cho bà con cô bác có thể nắm được ngắn gọn xúc tích thôi. Đó, chứ còn cái livestream ngày hôm qua tới 2 tiếng đồng hồ rồi bà con cô bác nghe không được. Đó. Thì chính như vậy cho nên chiều nay thì trong một cái buổi chiều mà mưa gió, thì trước cái giờ chuẩn bị livestream bán hàng thì Comment cũng tranh thủ ít phút để ngồi chia sẻ lại cái tóm tắt lại cái ý tưởng mà Comment vừa nói. Đó là tạp hóa hẻm Sài Gòn. Tạp hóa hẻm Sài Gòn là cái ý tưởng này là gì và xuất phát từ lúc nào? Dạ, thì chắc là Comment cũng xin ngược thời gian trở về quá khứ để chia sẻ lại một chút xíu. Thì cho tới giờ thì Comment Food cũng đã hình thành được khoảng 2 năm rồi. Dạ. Đội ngũ anh em rất là nỗ lực, có nói toàn tâm, toàn ý, toàn lực, nói chung toàn thời gian. Và cho tới ngày hôm nay thì sau gần 2 năm thì cũng có được khá sản phẩm mang thương hiệu của Comment. Rồi bên cạnh đó thì bây giờ cái Comment Food hoặc là Comment Food mà cũng đang rất là hân hạnh và rất vinh dự được hợp tác với rất nhiều đối tác sản xuất những cái sản phẩm rất là tốt trong cũng như ngoài nước. Chúng tôi cũng đang phân phối rất là nhiều cái sản phẩm. Thì đâu đó mình cho tới giờ phút này thì ước tính là đã có hơn 500 cái sản phẩm, 500 mặt hàng trong cái chuỗi cửa hàng của Comment Food. Cho nên thì mình nghĩ chắc cũng đã đến lúc để mà Comment sẽ tìm kiếm thêm nhiều đối tác, đặc biệt là những cái quý khán giả, những cái bà con, những quý bà con cô bác trước giờ yêu thương ủng hộ sản phẩm mình, và cũng rất nhiều bà con cô bác muốn hợp tác với mình mà trước giờ mình chưa có thể mở ra cái cơ hội hợp tác được. Một cái điều nữa là cũng nếu mà trước mùa dịch thì mình cũng chưa dám đâu, nhưng mà sau 4 tháng dịch rồi thì mình lại cảm thấy rằng mình quyết tâm phải thực hiện cái ý tưởng này. Lý do là trong cái 4 tháng dịch thì bà con của bác cũng biết rồi, Comment cũng làm đủ thứ việc hết. Có khi thì đi mà đại đa số là công việc giao hàng. Anh em shipper thì không có đi được, rồi shipper giao hàng cũng bị đóng băng. Đó, thì rất ít người được đi ra đường. Thì Comment thì có xin được cái giấy đi giao hàng á, thì mình đi giao hàng chỗ này chỗ kia chỗ nọ. Thì thật sự mà nói mình có thể nói mình đi cũng khá 22 quận huyện trên toàn thành phố Hồ Chí Minh chắc mình cũng đi hết rồi đó. Có những nơi mình chưa bao giờ biết là gì luôn, thiệt sự luôn. Có những nơi đi vào những cái vùng mặc dù là nó cũng thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh mà mình cả cuộc đời mình mấy chục năm ở Sài Gòn mình chưa bao giờ mình đi, và chưa bao giờ biết là nó tồn tại những cái nơi như vậy luôn, những con đường như vậy, những góc phố như vậy, và đặc biệt là có những cái con hẻm nhỏ như vậy. Thì như bà con cô bác cũng biết rồi, những ai mà là những cư dân lâu năm của Sài Gòn, của thành phố Hồ Chí Minh từ nhiều thế hệ thì chắc chắn bà con cô bác sẽ cũng thừa nhận, cũng phải thừa nhận với mình là một điều rằng là một trong những cái đặc sản của thành phố Hồ Chí Minh, của Sài Gòn, nó chính là những con hẻm.
Bởi vì không biết từ lúc nào có những cái con hẻm Sài Gòn nó tồn tại hơn cả 100 năm, và cũng có những con hẻm nó mới hình thành sau này trong cái nhịp sống hiện đại rồi đô thị hóa vân vân đó. Nhưng mà có thể nói những cái con hẻm ở Sài Gòn nó rất khác với những con hẻm ở các cái thành phố, các tỉnh thành khác trên cả nước. Yeah. Một trong những nơi mà có những cái hẻm cũng rất là thú vị ha, ví dụ như là ở Hà Nội chẳng hạn, người ta gọi hẻm là Kiệt hay gì đó. Thì nhưng mà mỗi một thành phố, mỗi một cái vùng miền nó đều có những con hẻm. Hình như là cái đặc sản của Việt Nam mình là những con hẻm. Nhưng mà những con hẻm mà người ta nói đặc trưng nhất vẫn có thể nói Sài Gòn. Thì những con hẻm ở Sài Gòn nó có một cái gì đó mà nó rất là mình nói nó có một cái nét văn hóa nó rất là đặc trưng. Cụ thể làm sao nói không được, nhưng mà cứ mỗi lần mình đi vào con hẻm mà mình tin chắc bà con cũng vậy, mình chạy xe máy vào trong hẻm, và ngay cả những anh shipper người đi giao hàng trong hẻm, mình thấy cái hẻm nó có cái gì đó thân thương lắm. Và nó cứ nhỏ xíu, và có những con hẻm bé xíu vừa đủ lọt cái chiếc xe đi vào. Và có những cái con hẻm là có khi là xe hơi vô không được, nói chung là xe hai bánh thôi, mà xe hai bánh phải gọn gọn đi vô mới được, chứ cỡ xe Vespa vô cũng được luôn. Và nó luồn với khác nhau trong hẻm, thì các khu dân cư họ sống quây quần với nhau, nó rất là dễ thương đó. Thì thực ra cái văn hóa hẻm nó là một cái nét văn hóa mà không thể thiếu của thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn nói riêng, và của đất nước Việt Nam mình nói chung đó. Thì mình sinh ra và lớn lên ở thành phố Hồ Chí Minh cũng từ bé luôn. Năm nay mình 53 tuổi rồi, 52 tuổi, 52 tuổi Tây, 53 tuổi ta. Thì thật ra ngày xưa mình cũng không có ý thức nhiều đâu. Mẹ hay dắt mình đi vào trong cái hẻm luồn luồn để đi từ cái khu này qua khu kia, đường này qua đường kia. Tại vì những cái đường hẻm có những cái con hẻm nó tắc á, đi tắc đi nhanh lắm. Tại vì mình phải đi ra ngoài lộ lớn. Thì hồi nhỏ mình mình không có ý niệm nhiều, nhưng mà tới bây giờ mình vẫn còn nhớ. Thì trong cái 4 tháng vừa rồi á, là mình có cái dịp mình đi rất nhiều và đi vào những con hẻm mà cả cuộc đời mình chưa bao giờ biết. Và mình cũng không nghĩ là có những con hẻm mà nó nhỏ, mà nó sâu và nó dài như vậy. Yeah. Và khi mình đi vào các con hẻm đó thì mình phát hiện ra các cộng đồng dân cư ở trong hẻm rất là đông. Đó. Rất là đông luôn nha. Mà trong đó thì có những cái cộng đồng của người thành phố từ lâu đời cũng có, rồi sống chung với là những người nhập cư ở các ngoài tỉnh về cũng rất là nhiều lắm. Và trong những cái hẻm như vậy thì mình phát hiện nó có những cái tiệm mà những cái tiệm ăn rất là nhỏ xí nè. Những tiệm ăn rất là nhỏ, hoặc là những tiệm tạp hóa rất là nhỏ xíu luôn. Thậm chí là nói một cái tiệm tạp hóa nó không có lớn đâu, nói cái tiệm tạp hóa hơi quá luôn á. Nó có một cái khoảng 5 mét vuông rồi xong để cái bàn, xong để nước tương nước mắm, rồi treo dầu gội đầu, sữa tắm rồi. Trời, dễ thương vô cùng luôn. Xong cái mình cũng vừa thấy mình, cái bà con cũng kêu chào các em nha, này kia. Cái mình cũng, cái tính mình thì cũng ham vui, tấp lại nói chuyện với các cái cô các chú, rồi các cái thậm chí có những bạn trẻ rồi canh hàng giùm mẹ nữa. Rồi mình cũng hỏi ở tiệm đây biết Coleman mà có xài sản phẩm Coleman chưa? Thì bà con bác nói thì có biết, nghe nói nước mắm rồi nước tương đủ Coleman ngon lắm, nhưng mà chắc sợ sản phẩm của Coleman cao cấp nên là chắc đâu có bao giờ mà do bà con đây và bán phân phối hợp tác với bà con tiệm tạp hóa hẻm. Thì mình mới là thật ra mình thấy thật sự mà nói cái này, điều này mình rất cần. Tại vì khi chúng ta có sản phẩm rồi thì mình luôn luôn nghĩ làm sao để có cái kênh phân phối cho tốt. Và trước giờ mình cũng không có phát hiện ra luôn, bà con tin không? Đó, mình cứ nghĩ là giờ mở một cái chuỗi siêu thị, là cứ siêu thị lớn hoặc là mini mart, thì siêu thị mini chẳng hạn, là đó là những cái kênh, hoặc là bán online, bán trên livestream. Nhưng mà mình phát hiện ra có những cái kênh phân phối giống như là những cái tiệm tạp hóa hẻm, mà những cái tiệm này thì thật sự nó rất là, mình thấy nó rất là thú vị. Xong rồi mình mới nói thôi để Coleman có gì nghiên cứu cho bà con hợp tác rồi bán nước mắm nước tương, chứ ở đây cũng thích mấy cái gia vị của Coleman quá, mà giờ không biết làm sao mà lấy về. Rồi nói chung là bà con cũng thắc mắc nhiều lắm. Dạ, thì hơn 4 tháng rồi mình đi, mình đã gặp rất nhiều trường hợp vậy luôn. Thì mình lại càng nung nấu, mình quyết tâm là thôi phải nghĩ ra một cái mô hình gì đó để hợp tác với bà con tạp hóa. Rồi cũng có một số bà con nữa bán
phở, bán hủ tiếu, bán hàng quán ở nhà, hoặc thậm chí bán thịt, bán cá, bán rau trong một cái mở cái cửa nhà ra để trong góc và để trong nhà thôi, đơn giản vậy luôn. Cũng hỏi comment giờ cô muốn lấy cái nước mắm rồi mì gói rồi của con, rồi đường tiêu tỏi ớt rồi cái gì đó, tương ớt rồi của con về cô bán được không? Thì mình lúc đó mình cũng nói dạ thưa cô được quá chứ cô, trời ơi cô bán hàng giùm con là con mừng hết lớn luôn. Nhưng mà giờ hình thức hợp tác làm sao? Nói dạ con cũng chưa có biết hợp tác làm sao, chưa nghĩ ra chính sách luôn. Rồi lấy hàng của con sao, rồi cô phải ra tiền trước hay là giờ cô phải giờ cô lấy mớ tiền, cô ra tiền trước cô mua hàng của con, giờ cô về cô bán hay sao con? Mình thực sự là lúc đó mình không biết là giờ sẽ như thế nào luôn. Rồi về trong mấy tháng vừa rồi cũng ngồi nghĩ tới nghĩ lui, rồi cái cũng nói trao đổi với các bạn trong công ty Colorman Food, nói giờ làm sao mà mình nghĩ cách để mình mở rộng cái kênh phân phối là một, cái thứ hai hợp tác với các bà con cô bác bán tạp hóa họ mưu sinh trong hẻm á. Thì mình nghĩ đây là một cái hướng mà nó sẽ rất tốt cho cả hai phía luôn, có tốt cho cả hai phía, có lợi cho cả hai phía. Thì, đó, dạ ý tưởng nó xuất phát từ vậy, cho nên là mình mới về nói thôi bạn, bây giờ mình phát triển ra một cái tên đi, một cái thương hiệu tạp hóa hẻm Sài Gòn. Bởi vì ở trong các hẻm thì bà con cô bác nhiều khi bà con bác không có để tên tiệm tạp hóa mình là gì luôn, chỉ để ra tạp hóa gì vậy, số mấy vậy thôi. Thì mình nghĩ là mình sẽ làm phát triển một cái chuỗi tạp hóa hẻm Sài Gòn, nhưng mà thật ra là cái này là hợp tác với bà con cô bác. Bà con cô bác nào có tiệm tạp hóa rồi rất là đơn giản, chỉ cần đăng ký hợp tác với Colorman Food. Rồi ở đây thì Colorman sẽ làm có một cái form đăng ký cho bà con điền vào nha. Đó, bà con có thể điền vào trong cái form đó, mình sẽ để trên cái comment, là mình để trên cái phần mô tả, bà con bác có thể điền thông tin vào và hợp tác làm sao, hình thức mình có tiệm như thế nào, diện tích lớn nhỏ như thế nào, mình có một cái form mình sẽ để ra đó. Hoặc bà con cô bác để nhanh nhất, bà con cô bác có thể gọi điện thoại vào số hotline sau đây 1800 234539. Dạ, xin được nhắc lại số điện thoại hotline để bà con cô bác nào muốn hợp tác chỉ cần gọi 1800 234539 thì đội ngũ nhân viên của Colorman Food sẽ hướng dẫn bà con cô bác làm thế nào để có thể hợp tác với Colorman một cách tốt nhất. Rồi, thì là cái đó là cái ý thứ nhất. Còn cái ý thứ hai nữa thì một trong những cái nỗi lo của bà con cô bác á, mình biết đó là bà con cô bác không có vốn. Dạ, nhiều khi bán, đặc biệt nhất là sau cái mùa dịch này nữa, coi như là không buôn bán gì được, đóng băng luôn, là coi như cục vốn luôn. Đó, mà thường thì tiệm tạp hóa hẻm thì bà con cô bác đâu có các nhà phân phối lớn đến họ giao hàng cho mình đâu. Đó, mình bán nhỏ lẻ, nhiều khi mình đi mình săn sale này nọ này kia, rồi mình về mình để mình bán, mình lấy cái giá tốt rồi mình bán lại, mình bán theo cái giá của mình. Đó, để làm sao phục vụ bà con trong khu phố mình thôi, đúng không ạ? Thì cho nên là cái ý thứ hai là với cái mô hình tạp hóa hẻm Sài Gòn này, thì Colorman đầu tiên Colorman sẽ cố gắng từ giờ tới Tết mình sẽ cố gắng hợp tác với khoảng 200 tiệm tạp hóa hẻm. Dạ. Và Colorman sẽ tiếp vốn cho bà con từ 3 triệu tới 5 triệu. Dạ. Đó, mình dự tính là như vậy, từ 3 tới 5 triệu, nói chung là khoảng 5 triệu đi. Là 5 triệu này giúp vốn, mình nói giúp vốn không phải là mình cầm tiền mình đưa cho bà con, mà giúp vốn đây là mình đưa bà con một cái số lượng hàng hóa, các sản phẩm của Colorman cũng như các đối tác của Colorman, rất nhiều sản phẩm nha, chứ không phải chỉ có sản phẩm của mình. Đó, mình nói ví dụ như dầu ô liu chẳng hạn, đó này dầu ô liu là đối tác của mình ở Tây Ban Nha lận đó, ví dụ vậy. Hoặc là một số cái sản phẩm khác, ví dụ như là canh dưỡng sinh trong biển chẳng hạn, đây là cũng là đối tác của Colorman chứ không phải của Colorman đó. Hoặc là mật ong chẳng hạn, đó là những sản phẩm của các đối tác mà tốt, làm ra những sản phẩm rất tốt, đang hợp tác với Colorman phân phối đó. Nó không chỉ là có sản phẩm của Colorman không đâu đó. Ví dụ mắm cái linh chưng đó, ví dụ vậy, đây là một sản phẩm của một cái đối tác của Colorman ở An Giang chẳng hạn đó. Còn mấy cái sản phẩm của Colorman đặc thù của Colorman bạn con biết rồi, đây nước mắm nè, nước mắm nhĩ, rồi nước tương, rồi dầu hào, rồi tương ớt, thì đó là những cái sản phẩm của Colorman đó. Thì Colorman sẽ tiếp vốn cho bà con của bác là trong vòng 6 tháng, là cái giá trị nó hàng hóa từ 3 triệu đến 5 triệu tùy theo cửa hàng. Tại vì chắc chắn là một số bà con cũng sợ thấy cửa hàng mình nhỏ quá,
mình lấy nhiều quá mình sợ mình bán không hết, hoặc là mình lấy thì 3 triệu 5 triệu tùy bà con bác lựa chọn. Và comment dự kiến rằng với 200 cửa hàng thôi, mình nhân đổ đồng lên 5 triệu đi 200 cửa hàng thì từ giờ tới Tết khoảng 1 tỷ đồng đó, 1 tỷ đồng để mình làm một cái chương trình hợp tác tạp hóa hẻm Sài Gòn với bà con cô bác. Hôm qua mình livestream bà con cô bác thích quá, bà con nói trời ơi, ý tưởng men hay quá vậy. Rồi giúp đỡ cho bà con tiểu thương này nọ này kia, hoặc là những người mà cũng đang chưa có việc luôn mà cũng đang muốn có ý hướng muốn buôn bán, muốn mở tiệm tạp hóa ở nhà để bán cho khu vực, cho khu phố, hay bán cho bạn bè hay là bà con cô bác mình trong khu phố. Dạ mình cứ nhiều khi mình túc tắc như vậy á, tháng kiếm thêm vài triệu cũng đỡ chứ bà con, đúng không ạ? Cái trận dịch này nó kéo dài quá, cho nên là sắp tới mình nghĩ rằng cái tình hình mà thu nhập nó cũng sẽ rất là căng thẳng. Cho nên nếu mà chúng ta có thể kiếm được cái thu nhập nào đó đâu đó một tháng 5-6 triệu gì mà bằng một cái việc kinh doanh nho nhỏ ở nhà kiểu như vậy thì nó quá tốt, đúng không bà con? Và cái này Coleman nói luôn là chương trình là đó, cái ý thứ hai này rất là quan trọng là Coleman sẽ tiếp vốn cho khoảng 200 cái tiệm tạp hóa hẻm, hoặc là những cái tiệm mà có nhu cầu muốn bán hàng hóa của Coleman, khoảng 200 tiệm. Mỗi tiệm như vậy thì trung bình 3 tới 5 triệu, tức là đâu đó khoảng từ 600 triệu cho tới 1 tỷ từ giờ cho tới Tết, làm thí điểm nha, thí điểm là 200 triệu. Còn nếu mà mình làm xong cái mô hình này mà mình thấy bà con của bác làm ăn được, rồi Coleman cũng phát triển được thì tiếp tục nhân rộng ra. Tại thành phố mình lớn quá mà, đúng không bà con? Thành phố Hồ Chí Minh thấy gì chứ, mình thấy 22 quận huyện mà đi hoài không hết luôn, dạ xa lắm. Ngày hôm qua thì rất nhiều bà con bác ở Long An, ở Hóc Môn, không phải Long An nữa, ở Long An cũng có, rất nhiều tỉnh cũng hỏi nữa. Và hiện tại bây giờ thì nói thật sự luôn là với bà con là chắc là bước đầu bà con thông cảm giùm để Coleman làm thử cái thí điểm ở tại cái mô hình thành phố Hồ Chí Minh trước, rồi sau đó mình làm tốt rồi thì mình sẽ mở rộng ra tiếp rất là nhiều quận huyện ở trong thành phố, rồi mở rộng ra các ngoài tỉnh, ví dụ gần trước, ví dụ Biên Hòa, ví dụ như Bình Dương, ví dụ như là Long An, ví dụ như là Đồng Nai, vân vân, dạ, Vũng Tàu, hoặc là Bà Rịa, ví dụ nó sẽ mở dần dần ra. Nhưng mà cái lực của mình thì bà con bác cũng biết là mình cũng thấy thôi, ham làm ham vui đó, nhưng mà cái lực cũng yếu lắm, chứ cũng liệu cơm gắp mắm, thành ra muốn làm nhiều hơn nữa cũng chưa thể làm được hết. Cho nên cái đợt sắp tới này, nếu như bà con cô bác nào sau khi bà con cô bác đăng ký thì đội ngũ của Coleman Food sẽ ngồi lọc lại, dạ, sẽ xem lại coi, rồi xuống khảo sát coi cái địa điểm của bà con nó có thật sự phù hợp chưa, rồi bà con có kinh nghiệm chưa. Cho nên đợt đầu này để cho nó đảm bảo cái mức độ thành công thì sẽ cố gắng là ưu tiên cho những cái người đã có kinh nghiệm rồi. Dạ. Còn cái tiệm nhỏ tiệm lớn không quan trọng nha bà con. Như con anh nói vậy đó, diện tích 5 mét vuông cũng làm được, 50 mét vuông cũng làm được, và kể cả bà con có 500 mét vuông cũng làm được. Nhưng mà mình sẽ phải ưu tiên cho những cái bà con nào đã có cái kinh nghiệm bán hàng á. Tại vì mình có kinh nghiệm bán hàng mới bán được. Rất nhiều người rất thích bán hàng của Coleman nhưng mà đã thử rồi, xong lấy về xong rồi không làm được. Dạ. Rồi cuối cùng mở ra là mình lại đóng lại, rồi xong phải chia tay, nhiều khi buồn. Cho nên đợt này thì đó, thì sau 4 tháng, hơn 4 tháng dịch thì Coleman ngồi nghĩ ra được một cái ý tưởng mà mình nghĩ là trước mắt là như vậy, tạp hóa hẻm Sài Gòn. Mình cũng đang nung nấu rất nhiều cái ý tưởng nữa để làm sao với các cái hàng quán vỉa hè đó, những cái quán ở vỉa hè, hoặc các cái quán ăn trong hẻm đó, đó gọi là mình Việt Nam mình gọi là street food, hay nước ngoài gọi là street food, mà Việt Nam mình là gọi là quán cóc á, dạ, quán cóc trong hẻm nhỏ, rồi trong hoặc là những cái ở vỉa hè. Mình cũng đang nghĩ cách nào để mình hợp tác với bà con, chứ tình hình này mình cũng biết là tất cả các cái người mà mưu sinh tự phát kiểu đó rất là khó khăn. Đó thì chắc là Coleman nghĩ rằng với một cái video ngắn gọn vừa phải, ngắn gọn như vậy thôi, bà con bác cũng hiểu được là ý tưởng là câu chuyện gì. Có 2 điểm. Điểm thứ nhất là bà con bác gọi điện thoại cho số hotline 1800234539 để được hướng dẫn tư vấn làm thế nào để hợp tác với tạp hóa hẻm Sài Gòn. Rồi, hoặc là bà con bác điền vào trong cái form mà Coleman có đính kèm ở trong cái video này, là ở phần mô tả này, hoặc ở trong cái phần comment mình sẽ ghim comment lên. Đó là cái ý thứ nhất. Cái ý thứ hai nữa là Coleman, bà con đừng có lo, Coleman sẽ tiếp vốn cho bà con trong 6 tháng đầu. Có nghĩa là 3 triệu 5 triệu đó bà con trong 6 tháng đó bà con lấy hàng xong, đợt hàng thứ hai khi bà con lấy tiếp, có nghĩa là dù là sau khi
Coleman đưa hàng hóa xuống khoảng 5 triệu đó rồi bà con cô bác lấy tiếp, bán vơi vơi đi bước một số mặt hàng bà con lấy tiếp 500, 1 triệu gì đó, thì cái đợt sau đó bà con cô bác mới trả tiền, có nghĩa là gối đầu đó. Nhưng mà cái phần tiền vốn ban đầu á là Coleman sẽ không có, bà con cô bác sẽ không phải trả ngay, mà sau 6 tháng thì bà con cô bác mới trả lại cho Coleman. Đó thì tại vì tính ra 200 cửa hàng cũng tới cả tỷ á, thì sau 6 tháng bà con mà buôn bán được thì bà con trả cho mình hết cũng được, còn không hết thì bà con trả nói thôi giờ tôi trả nửa thôi cũng được. Dạ, hoặc khó khăn nữa thì mình trao đổi đó. Dạ, ý comment dễ lắm, nó nói vậy thôi. Bà con cô bác ha, thì đó cái ý tưởng của tạp hóa Hẻm Sài Gòn nghe thì có vẻ lớn lao nhưng mà thực ra nó đơn giản là vậy. Và cũng hy vọng rằng là đây là một cái sự hợp tác mà cả hai bên cùng tốt hết, cả hai bên cùng có lợi, và bà con cô bác cũng là một cái trải nghiệm bán hàng, và cũng giúp cho Coleman bán thêm những cái sản phẩm này. Tại vì mình nghĩ là 100 người bán vạn người mua, người mua nhiều lắm, 200 cửa hàng nữa không ăn thua luôn. Một mình Coleman livestream một ngày, một tuần livestream cũng được có 2 lần à. Đó, nhưng mà livestream cũng để quảng bá sản phẩm là chính, chứ còn nếu được hợp tác với bà con rộng khắp trên toàn thành phố Hồ Chí Minh, rồi tiến đến trên toàn quốc, rồi thậm chí luôn ở nước ngoài nữa, thì hy vọng rằng các cái sản phẩm mà Coleman rất là tâm huyết, mà tâm huyết sản xuất cũng như tâm huyết chọn lựa, chọn lọc, rồi hợp tác, hy vọng rằng những cái sản phẩm tốt nó đến với bà con cô bác. Dạ. Dạ thôi thì chắc là tới đây thì Coleman xin gửi lời chào tạm biệt đến quý vị các bạn. Cái video này mục đích là để chia sẻ lại cái ý tưởng đó một cách nó cô đọng lại để bà con cô bác hiểu, và bà con cô bác nào quan tâm thì thì cứ mạnh dạn bấm cái số điện thoại Coleman vừa nói 1800 234 539, hoặc bà con có thể lên cái fanpage Facebook fanpage Coleman Food hoặc Coleman Food Mart để inbox nhắn hỏi thăm, hỏi thêm về thông tin, sẽ có đội ngũ Coleman tư vấn cho bà con cô bác. Và một vấn đề nữa thì cũng mong bà con rất là thông cảm một lần nữa, đó là thời gian này nó Coleman không thể nào có thể hợp tác được hết với tất cả bà con cô bác. Ngày hôm qua trong livestream có mấy ngàn bà con cô bác hỏi, mình nghĩ rất chắc ít nhất cũng 1.000 người quan tâm, mà 1.000 người quan tâm mà bây giờ Coleman cũng chỉ có thể bắt đầu khởi động với 100 người trước, 50 người trước, rồi tới 100 rồi tới 200 từ giờ tới Tết. Cho nên nếu mà con cô bác nào chưa có duyên đợt này hợp tác với mình thì cũng mong bà con cô bác thông cảm dùm. Dạ. Trước sau gì cũng tới thôi, hãy có duyên thì trước sau gì cũng đến với nhau, đúng không bà con? Dạ. Một lần nữa thì cảm ơn bà con cô bác đã yêu thương ủng hộ các sản phẩm của Coleman, và cũng rất nhiều bà con cô bác động viên cho mình là đây là một cái ý tưởng tốt, Coleman nên nhân rộng ra để thứ nhất là hợp tác cùng với bà con cô bác, cùng kinh doanh, cùng mưu sinh trong cái thời điểm khó khăn này. Và cái thứ hai nữa là đưa những cái sản phẩm tốt, những sản phẩm ngon của Coleman cũng như các đối tác của Coleman đến với tất cả bà con Việt Nam mình trên toàn quốc cũng như trên toàn thế giới. Dạ, xin chào tạm biệt bà con cô bác, cảm ơn bà con cô bác rất nhiều.